Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Leo Xỉn To, nơi mình chia sẻ về hành trình du lịch tự túc khắp nơi trên thế giới đến với mọi người. Vlog hôm nay sẽ là tập 8 và cũng là tập cuối cùng trong hành trình 12 ngày khám phá châu đại dương của tụi mình. Trong 48 giờ cuối cùng trên đất Úc này thì chỉ còn có một mình lẻ loi ở Melbourne, nên mình sẽ dành toàn bộ thời gian trong tập này để chia sẻ đến các bạn, đặc biệt là những ai hay đi du lịch solo, một lịch trình cực chill, tự do khám phá thành phố theo sở thích của chính bạn. Không để mất thêm thời gian của mọi người nữa, bây giờ thì vào luôn với vlog của ngày hôm nay ha. À mà quên, còn một đoạn rap mà mình muốn gửi đến mọi người. Để không bỏ lỡ bất kỳ một tập phát sóng nào mà mình ra trong tương lai thì các bạn nhớ nhấn nút đăng ký kênh, bật cái chuông thông báo và đón xem những khám phá thú vị của mình mỗi tuần ha. Phần quảng cáo vừa rồi được thu một lần và không hề Hello, chào buổi sáng mọi người. Hôm nay lại là một ngày mới ở Melbourne. Và sáng nay thì chỉ còn có mình thôi. Bạn mình đi về ngày hôm qua rồi. Cho nên là sáng nay mình sẽ ăn hảo phiên bản xuất khẩu ha mọi người. Cái bao bì nó hơi lạ chút xíu. Rồi mình có trà sữa Henty đóng chai mua từ hôm qua. Bánh Tim Tam, một cái bánh rất là đặc sản của Úc. Với lại là mình có chuẩn bị sẵn trái cây ở đây. Bao bì ở ngoài khác nhưng mà bên trong y chang mọi người, không có gì đặc biệt hết. Cái mùi nó thơm. Trong lúc đợi mì thì mình uống trà sữa. Hi, good morning. Ngon mọi người ơi, ngon nha. Have a good day. Đây là khu vực bếp chung ha mọi người, cho nên là có rất nhiều những người ở cùng khách sạn với mình sẽ sử dụng cái khu vực này. Buổi sáng đi qua đi lại cũng gặp khá nhiều người đến từ rất nhiều quốc gia luôn. Mới sáng sớm ra ăn đồ ngọt. Nó là một cái khay bánh như thế này mọi người. Hôm qua mình sợ mình thấy ở Việt Nam bán hình như 150, 200 gì đó. Một cái bao bánh 120g. Có 11 cái bánh như thế này ha. Ở bên này mua thì khoảng đâu đó 4.5 đồng. Nếu như mọi người mua vào những dịp khuyến mãi á, thì nó có thể thấp hơn nữa. Hình như chỉ khoảng 3 đồng thôi. Nè, nó như thế này. Nó kiểu bánh xốp, rồi một lớp sô-cô-la, một lớp bánh xốp, rồi nó phủ sô-cô-la ở ngoài ha. Ngọt mọi người ạ, rất ngọt nha. Nó đang ngọt như thế này thì ăn kèm một trái dâu là hợp lý. Con nhỏ Tim Tam với lại dâu kết hợp ngon quá. Trái cây tụi mình mua mấy bữa rồi đó mọi người, ăn liên tục chưa hết luôn. Qua Melbourne đó thì mọi người có thể ghé chợ Victoria Market. Hôm bữa mình đi vào khoảng thời điểm 3 giờ tới 4 giờ đó, thì họ bán trái cây giảm giá rất là nhiều luôn. Đây sẽ là hành trang snack của mình đem theo ra đường cho buổi đi chơi ngày hôm nay. Hôm nay còn có mình cho nên là mình ra đường chắc mình cũng ít ăn uống đó mọi người. Cũng làm biếng á, đi hai đứa thì rất là thích tìm hiểu hàng quán ăn uống rồi. Còn mình đi mình là mình chỉ toàn đi ngắm cảnh thôi mọi người, có khi quên ăn luôn á. Bình thường mà mình đi chơi là thường mình ăn sáng rồi mình ăn tối, chứ buổi trưa mình thường là mình skip luôn. Trời ơi, cái mùi nó thân thương. Một buổi sáng đẹp trời ăn hảo trên đất Úc. Quá xịn ha. Ăn sáng xong rồi, bây giờ thì mình sẽ đi đến địa điểm đầu tiên trong ngày hôm nay, có tên là Cotton Garden. Khi đi tram với lại bus ở bên này thì mọi người nhớ là canh Google Maps nha mọi người. Nó không có rao trạm đâu, cho nên là mọi người nhớ canh ở trên Google Maps. Tới trạm thì nhớ bấm cái chuông cho nó stop lại nha, không thôi là nó chạy luôn đó mọi người. Sau một chuyến bus và một chuyến tram thì mình đã tới được với Cotton Garden. Theo thông tin mà mình vừa tìm hiểu được ở trên Google thì Cotton Garden là một cái công viên di sản thế giới rộng 26 hecta và nằm ở phía đông bắc của trung tâm Melbourne ha mọi người. Nó nổi bật với lại cái kiến trúc của thời Victoria. Nơi đây thì có tòa nhà triển lãm của hoàng gia nè và bảo tàng của Melbourne. Cùng với đó là khu vực hồ nước và đài phun nước. Đài phun nước này thì có kiến trúc kiểu Pháp ha mọi người. Đi xa xa ra phía này của khu vườn có thể thấy cái đài phun nước nó len giữa những cái tán cây rất là đẹp luôn mọi người. Cái đài phun nước đó thì nó chi tiết tỉ mỉ tới từng cái đường nét nhỏ nhất trên cái điêu khắc của nó luôn đó mọi người. Rất là có giá trị thẩm mỹ và nghệ thuật nha. Còn bên đây là tòa nhà triển lãm hoàng gia. Cái tòa nhà to ở phía sau cái đài nước đó mọi người ha. Và phía sau của cái tòa nhà triển lãm hoàng gia này chính là bảo tàng lịch sử của Melbourne. Wow, bên dưới tán cây này mình thấy có một cặp két mọi người ạ.
Một cái công viên giữa lòng của Melbourne, có rất nhiều động vật hoang dã ở trong đây, thích ghê. Trời, có 2 bả kìa, cưng chưa? Mình không dám tới gần, mình sợ tụi nó bay mất. Có rất nhiều người ở xung quanh đây đang ngắm tụi nó luôn. Mấy bả đang bươi đất để ăn cái gì đó, nhìn giống mấy con gà quá vậy ta. Rồi, có cái chân lên quầy chưa kìa. Dễ thương quá. Ủa? Trời ơi, con gì mới bay ngang qua cái hai đứa nó hết hồn, cái lông của hai đứa nó xù lên, mọi người thấy không? Đó, cái chân dính cái gì rồi kìa, đang cười ra kìa. Bây giờ đi thẳng về phía trước thì mình sẽ tới được bảo tàng lịch sử của Melbourne mọi người ha. Cái bảo tàng này thì nó sẽ mất phí nha mọi người, chứ nó không có miễn phí giống như những cái bảo tàng mà chúng ta thường thấy ở Úc ha. Do bảo tàng này tốn phí cho nên là mình sẽ không vào tham quan. Tại vì ở Melbourne có rất là nhiều bảo tàng miễn phí mọi người ạ. Trong đây thì có vẻ là họ trưng bày theo chuyên đề, cho nên cái triển lãm của họ nó sẽ chất lượng hơn rất là nhiều. Tuy nhiên là mình vẫn ưu tiên những cái triển lãm mà miễn phí hơn. Ở trong đây giá tới 30 đô, tức là khoảng đâu đó 600.000 tiền Việt Nam lận. Khá là đắt đối với một đứa đi du lịch tiết kiệm như mình. Bây giờ từ khu vực bảo tàng Melbourne thì mình sẽ đi bộ đâu đó khoảng 15 phút, hoặc là mình cũng có thể đi tram nữa để tới một cái tiệm bán bánh mì bagel, đó là bánh mì vòng á mọi người. Một trong những cái tiệm mà mình thấy rất là nổi tiếng ở khu vực này của Melbourne. Cho nên là bây giờ mình sẽ đi qua đó để ăn bánh mì bagel cùng với uống cà phê. Yes, I'm here. Mình đã vô được quán và order xong cái bagel của mình rồi. Và mình có order một ly cappuccino loại lớn ở bên đây nữa mọi người ha. Cappuccino với lại oatmeal, tức là sữa hạt. Tại vì mình không uống sữa bò được. Và cái quán này tên là Milo and Bagel. Mình sẽ để định vị của quán bên dưới phần mô tả của video cho mọi người nhé. Mình đang chờ cái bagel của mình ra. Khi mọi người vào order thì mọi người có thể chọn những cái loại bagel mà quán có. Họ có tổng cộng 4 loại. Thì có cái loại mà hôm nay các bạn recommend cho mình là loại hot roast. Nó sẽ cộng thêm 1 đô mọi người ha. Và thấy cái đó có vẻ là ngon nhất. Và mọi người có thể coi menu để chọn cái topping bên trong mà mọi người muốn. Mọi người có thể chọn nhân mặn hoặc là nhân ngọt ha. Sáng nay thì mình mới vừa ăn sáng xong, cho nên là bây giờ mình đang muốn ăn một cái gì đó ngọt ngọt. Thành ra là mình đã chọn cái loại bagel có cream cheese với lại loại raspberry. Tổng cộng là 18,5 đồng mọi người nha. Đầu tiên là mình muốn thử cái cappuccino trước. Lớp bề mặt quá đã luôn mọi người. Và để mình lấy cái bagel ra luôn, chụp hình check in sống ảo trước khi ăn. Các bạn sẽ gói cái bagel vô trong cái bịch như thế này, nhìn giống cái burger mọi người ha. Quán khá là đông và ít chỗ ngồi. Nếu như mọi người vô trong này mà không có chỗ thì mọi người có thể ra ngoài ngồi nha. Đây là cái bagel của mình. Ôi, thơm dễ sợ luôn. Đây là cận cảnh cái bánh bagel của mình ha. Cái mứt nó hơi bị chèm nhẹp một chút xíu. Và bên đây là ly cappuccino. Quá ngon luôn mọi người, rất ok luôn. Wow, cà phê rất ngon, cà phê Melbourne rất ngon luôn thực sự. Cái lớp bọt ở trên nó dày và người ta rắc cái sô-cô-la nó ngọt ngọt, rất là ngon luôn. Bây giờ thì qua tới cái bagel ha. Wow, mình không ngờ là mình lại thích ăn bagel tới như vậy luôn á mọi người. Ăn một lần là dính luôn nha. Cái lớp bên ngoài của nó rất là giòn và bên trong thì nó mềm và ẩm, ngon lắm luôn á. Mọi người nên thử bagel một lần nha, không chừng là ghiền giống như mình luôn á. Quán này nếu như mọi người không muốn ăn nhân á thì có thể mua cái bánh bagel không cũng được luôn. Xuất sắc. Cái rim chi béo vừa phải và cái mứt nó cũng ngọt vừa phải luôn mọi người, ngon dã man. Các bạn nhân viên trong quán này mình thấy rất là dễ thương luôn nha mọi người. Khi mọi người order thì mọi người nhớ để lại tên, có đồ ăn ra thì các bạn sẽ gọi tên mọi người đến lấy ha. Cái bánh bagel mình chọn ngày hôm nay thì nó có thêm những cái nho khô ở bên ngoài của cái lớp vỏ nữa, ăn nó ngọt ngọt rất là thích.
Mình thấy các cái nhân mặn của nó cũng rất là hấp dẫn nha, đặc biệt là cái nhân mà có cá hồi á, mọi người có thể thử ăn cái bánh loại đó. Loại đó thì nó đâu đó khoảng 18-19 đồng cho một cái. Cái bánh này của mình thì đâu đó cỡ 10 đồng rưỡi, sau đó là thêm 1 đồng cho cái loại bánh đặc biệt này, tức là 11 đồng rưỡi. Và thêm cái ly cà phê của mình khoảng đâu đó 7 đồng nữa là ra 18 đồng rưỡi mọi người ha. Cái quán bagel này là một trong những cái quán rất là nổi tiếng ở Melbourne. Mình thấy người ta review cái quán này rất nhiều ở trên Google, thành ra là mình ghé qua. Mà nó ngon thiệt mọi người ạ. Đây là mặt tiền của quán ha. Và sau khi mình ăn xong thì quán đang khá là bận rộn luôn, đông người xếp hàng lắm luôn, cả trong và ngoài nè mọi người. Và một trong những điều là mình rất là ấn tượng là các bạn nhớ tên từng người khách một luôn nha mọi người. Hồi nãy mình ăn xong mình đứng lên đi về là các bạn gọi tên và chào tạm biệt mình. Cưng lắm luôn. Dịch vụ là 100 điểm luôn nha. Đồ ăn cũng rất là ngon. Ai mà thích bagel giống mình thì có thể ghé quán này nha mọi người. Bây giờ thì mình sẽ đi ngược lại trong CBD để tiếp tục khám phá Melbourne. Mọi người đi cùng mình ha. Ở CBD của Melbourne hoặc là Sydney thì thông thường nó sẽ có những cái khu vực cổ cổ như thế này mọi người ạ. Các tòa nhà kiến trúc châu Âu rất là đẹp luôn nha. Hôm nay thì mình đang muốn kiếm một cái postcard để tự gửi cho mình và gửi cho bạn mình nữa, gửi cho mấy đứa bạn mình luôn, để có kỷ niệm về châu Úc khi đi du lịch lần này. Wow, ở trên đây họ có hai cái tượng rất đẹp luôn. Ở trên cái mặt đồng hồ thì có để tên của chỗ này luôn đó mọi người, Royal Arcade Melbourne. Mình thấy tòa nhà bên kia siêu đẹp luôn mọi người, ngay góc đường luôn. Và mới search ở trên bản đồ thì nó là Building 20 của Đại học RMIT chi nhánh ở đây. Rồi ôi, kiến trúc bên ngoài lại như một cái lâu đài nữa rồi. Đứng bên đây nhìn qua ấn tượng cực kỳ. À đây rồi, nguyên cái campus của RMIT University luôn nè. Ôi xịn xịn dễ sợ. Bây giờ thì mình đã có mặt tại Melbourne Central và đây là một trong những cái địa điểm tham quan nổi tiếng nhất ở đây. Chiếc đồng hồ khổng lồ này mọi người ha. Nó sẽ có một cái show biểu diễn là cái đồng hồ đó nó sẽ mở xuống đây. Có hình người ta múa ở trỏng và có nhạc luôn nha mọi người. Hình như là mỗi giờ thì nó sẽ có cái show đó. Bây giờ đang là 1 giờ 20 gì đó thì chắc mình chờ 40 phút nữa mình quay lại đúng 2 giờ. Mình coi có cái show đó ở đây không nha. Và ở phía đối diện thì cực kỳ ngạc nhiên hơn nữa. Họ bọc nguyên một cái tòa tháp cổ ở trong cái trung tâm thương mại này nha mọi người. Cái mái vòm ở trên nè mọi người coi. Trời ơi nó cao mà nó bọc hết nguyên một cái tháp luôn á. Bây giờ mình tìm đường đi vô trong cái tháp này để tham quan trước. Sau đó sẽ vòng lại cái đồng hồ này để coi nó trình diễn cái show và phát nhạc ha. Trời thú vị ghê á, mém nữa là mình bỏ qua chỗ này rồi. Bữa giờ mình với bạn mình đi qua đi lại chỗ này mấy lần luôn rồi đó mọi người mà không có ghé vô. Phải đi xuyên qua một cái store quần áo thì mới đến được khu vực triển lãm của cái tòa nhà này. Đây là hình ảnh của tòa tháp vào thời điểm năm 1889 ha mọi người. Khi mà nó chưa bị cái trung tâm thương mại này bọc lại vào bên trong nè. Thời điểm năm 1889 á, thì thành phố Melbourne mới bắt đầu phát triển trong cái thời đại công nghiệp hóa. Thì lúc đó mỗi tuần sẽ có khoảng đâu đó 10 tòa nhà được xây dựng và chỉ được cấp phép xây dựng từ khoảng 6 cho tới 10 tầng cho một tòa nhà. Tuy nhiên á, là cái tòa tháp Short Tower này thì nó lại cao đến 50 m, vượt trên cái mức giới hạn khoảng đâu đó 6 m. Và vì cái điều đặc biệt đó thì người ta đã chọn cái tòa tháp này là biểu tượng của Melbourne thời điểm đó. Và tòa tháp này giữ kỷ lục là tòa nhà cao nhất ở Melbourne trong khoảng 20 năm. Đến năm 1991 thì người ta bắt đầu khởi công xây dựng cái Melbourne Central này. Và thời điểm đó thì người ta đã xây dựng một cái chóp cao để có thể bọc được cái tòa tháp này lại, giống như là một cái di sản của thành phố. Hiện tại thì bên trong bảo tàng này mọi người có thể ghé thăm những cái khu vực còn lưu trữ lại ở trong lòng của tòa tháp luôn nha mọi người. Ví dụ ở đây nè, những cái kiến trúc gỗ cũng như là những cái máy móc công nghiệp ở thời điểm đó vẫn còn được giữ nguyên vẹn ở đây. Người ta bọc kính lại cho chúng ta xem luôn á, rất là hay. Mình rất là thích kiểu các cái công trình kiến trúc cổ được bảo tồn như vậy giữa những cái thành phố hiện đại á mọi người. Và đây là khung cảnh khi chúng ta nhìn từ trong tòa tháp nhìn ra nè. Thấy cái đồng hồ ở bên kia và toàn bộ cái khu vực của trung tâm thương mại ở bên trong này. Bây giờ đang là 2 giờ kém 5 và mình đang đứng đối diện với cái đồng hồ luôn. Mình thấy cũng khá nhiều người đứng ở đây rồi đó, có vẻ là đúng giờ đó mọi người.
Đã có nhạc báo hiệu rồi, chắc chuẩn bị rồi nè. Ồ, nó mở xuống thiệt mọi người ơi. Wow. Trời đất ơi, quá trời những con vẹt ở trong đó luôn. Và có 2 đứa bé ở trong đó nữa. Kết thúc show diễn lúc 2 giờ 03 phút nha mọi người. Như vậy là đúng như mình dự đoán, thì cứ mỗi giờ nó sẽ có cái show đó một lần nha mọi người. Cho nên là mọi người cứ canh cái khung giờ chẵn mà đến đây đứng chờ. Bây giờ là khoảng 2 giờ rưỡi chiều rồi mọi người ha. Và từ khu vực của Melbourne Central mình sẽ đi bộ về một cái con đường graffiti rất là nổi tiếng ở Melbourne luôn. Nó rất là gần với lại cái trạm tàu Flinders Street. Cứ sơ hở là ra Flinders Street thôi mọi người. Nó ngay trung tâm luôn, cho nên đi đâu cũng đi ngang nó hết trơn trọi á. Hình như con đường đó đây rồi. Ôi chết rồi, nó bị close rồi. Trời đất ơi. Số của mình đúng là số đi những địa điểm du lịch là nó sửa chữa nha mọi người. Đây, người ta rào lại ở đây để lót lại những cái phiến đá ở bên dưới cái con đường này. Có vẻ nó là con đường lát đá thời xưa mọi người. Cho nên là người ta bọc hết một phần của con đường luôn nè. Ở bên hông này thì vẫn có thể thấy được sương graffiti. Đó, quá trời màu hai bên luôn mọi người ha. Giờ đi đợi ở trong này nha. Trời ơi, vẽ gì mà vẽ quá trời luôn mọi người. Wow. Ê mà con đường này mọi người nhớ đi sớm nha, đừng có đi trễ nha. Thấy nó cũng hẻm cụt đồ này nọ đó. Trời đất ơi, đầy luôn mọi người ạ. Wow. Ô là trời. Nhiều lắm luôn ấy, nó dọc hết toàn bộ những cái tòa nhà ở đây luôn. Và có các bạn vẫn đang vẽ graffiti ở đây nè. Wow. Trời đất ơi. Đây, quay một vòng cho mọi người coi. Vẽ dày đặc luôn mọi người. Wow. Wow, một con đường graffiti thật sự là dày đặc nha. Wow. Quẹo qua một cái là quá trời những cái tác phẩm luôn. Đây có các bạn vẫn tiếp tục vẽ nè mọi người. Trời ơi, đu cao quá vậy. Để mình quay cận cảnh những cái tác phẩm ở đây cho mọi người coi nha. Có những cái rất đẹp luôn mọi người. Ví dụ như cái này nè. Vẽ rất là nghệ thuật ha. Cái kế bên cũng đẹp quá trời. Đây, cái này thì xinh xinh nè. Ở trên đây. Trời ơi. Đẹp lắm mọi người. Tiến tới gần là thấy có rất là nhiều những cái chi tiết đẹp nha. Đây nữa nè. Wow. Ngoài việc vẽ thì người ta còn dán những cái poster như thế này. Cũng rất là nhiều màu sắc ha. Rất là phù hợp với cái phong cách của cái con đường này luôn á.
Trời ơi, tới nổi mấy cái thùng rác đậu ở ngoài này cũng bị vẽ luôn. Trời đất. Xa xa đằng kia cái cầu thang tuốt ở trên mọi người thấy không? Nó cũng bị vẽ luôn nha. Quá đỉnh luôn. Phủ sơn hết toàn bộ. Choáng ngợp với graffiti ở đây thật sự luôn nha mọi người. Ở trên đây vẫn còn luôn nè. Đó, cứ quẹo qua một con hẻm là mọi người thấy không? Màu sắc thay đổi liên tục luôn. Nó bị khóa lại một đoạn ở bên dưới đó, không thôi là được trọn vẹn hết nguyên con đường. Mọi người thấy con đường này được lát đá không? Cho nên là cái phần ở dưới á, nó đang được lấy mấy cục đá lên để nó xếp lại hay sao đó. Cho nên là nó phải khóa cái đường ở dưới lại. Tuy nhiên là cái góc ở trên này vẫn có thể chụp hình được. Hên quá, mình tưởng nó khóa nguyên con đường là mình xui dữ luôn á. Trời ơi, bây giờ nhìn ngoài sau nè mọi người. Wow, đi lên cái dốc thôi đã thấy đẹp nha. Trời, cái màu của nó xuất sắc. Đẹp quá. Rất ấn tượng để chụp hình luôn á. Rồi, mình đã lên được tới đỉnh dốc. Con đường là nó dốc xuống tuốt ở phía dưới kia nha mọi người. Xuống cái phía của Flinders Street ở bên dưới đó. Cái bus mình mê nhất là cái bus ở đây. Quá là đẹp. Rồi bây giờ downhill đi xuống lại cái con đường mà đã mình đi lên. Đúng là mấy cái bus ở bên phía bên đây rất đẹp. Và cả những cái bus đang bị rào lại ở trong đây cũng rất đẹp luôn nha mọi người. Ôi ôi, cái đoạn này đẹp nè. Đó, đoạn này bị che vậy rồi sao thấy. Ở đây cái đài news số 7 của Australia người ta đang làm tin tức ở bên đó luôn mọi người ạ. Để đứng coi người ta tác nghiệp nha. Bên đó là phóng viên của đài 7 News của Australia đang tác nghiệp luôn đó mọi người. Trời đất ơi, dữ thần. Được chứng kiến cảnh người ta tác nghiệp luôn, mê quá. Thì ra là phóng viên cũng vấp như mình mọi người ạ. Bạn phải quay tới máy sượt luôn nha. Đó, mình đi quay vlog mình cũng vấp giống vậy đó mọi người, vấp tới vấp lui xong về cắt. Con đường Horseshoe nãy mình đi là nó nằm ở giữa hai cái tòa nhà này ha mọi người. Đó, nó là con đường nhỏ xíu ở đây nè. Và giờ qua đây mới thấy cái căn nhà ở bên đây. Đẹp dễ sợ. Trời ơi, coi kiến trúc kìa. Nó Ấn Độ lắm luôn. Từ con đường Horseshoe bây giờ mình sẽ băng qua bờ sông để có thể nhìn thấy CBD từ phía bên đây của bờ bên đây hình như là bờ nam mọi người ạ. Hình như đây là một trong những cái skyline đẹp nhất nước Úc luôn đó mọi người. Và Melbourne cũng được bình chọn là thành phố đáng sống nhất trên thế giới trong năm nay luôn. Đợt này mình đã bắt kịp mùa thu của Melbourne. Thời điểm mình đi bây giờ đang là khoảng đâu đó ngày 13 tháng 4 nha mọi người. Mọi người thấy cái chớp cao cao ở bên kia không? Đó chính là ga Flinders Street ha. Và ở đây nó có một cây cầu bắc qua bên kia sông luôn. Chúng ta có thể đi bộ trên cái cây cầu đó. Chắc chắn là khi có một dòng sông đẹp như vậy thì người ta phải có dịch vụ du thuyền ở trên sông mọi người ha. Mọi người có thể đặt ở trên mạng trước hoặc là tới đây mua cũng được nè. Mình thấy hình như cũng có nhiều chuyến lắm á. Các bạn có thể search từ khóa là River Cruise Melbourne thì nó sẽ ra mấy cái tàu này rất là nhiều luôn ha. Ý, có cái này hay nè, ở dưới cái chân cầu có cái nhà hàng luôn mọi người. Cây cầu này có tên là Evan Walker Bridge. Đi thôi. Trời ơi, mới vừa lên cầu cái là có nắng liền. Cái view từ đây nhìn qua bên phía của Flinders Street Station quá là đẹp luôn á.
لونها بينك. Kiến trúc cây cầu khá là đơn giản luôn á mọi người, nhưng mà nó kiểu là một cái điểm nhấn bắc qua dòng sông giữa hai bên bờ của thành phố. Đơn giản nhưng rất là hiệu quả luôn nha. Cái đường skyline của Melbourne bây giờ mình mới nhận ra là nó kết hợp giữa cổ điển với lại là các cái tòa nhà hiện đại ở xa xa. Thành ra là nó tạo cái cảm giác rất là đẹp mọi người. Nó rất là thỏa mãn con mắt luôn á. Rồi chúng ta đã qua tới bờ bên đây. Mình đang rất là tiếc là mấy hôm bữa mình chưa có dẫn bạn mình đi qua cái khu vực này được. Tụi mình cứ lang thang ở trong khu CBD ở trong đó, cứ nhẫn nhơ ở trong đó vậy đó mọi người, không có đi ra ngoài khu bên này. Hôm nay đi trời đất ơi, tiếc quá. Không sao hết, bạn mình còn visa, bạn mình sẽ quay lại được. Giờ quay cho bạn mình coi cái view. Trời ơi nó đẹp, mê quá trời mê luôn mọi người. Đó mọi người thấy cái view ở ngoài sau không? Chiều nay vừa có nắng mà không khí lại mát mẻ nữa, rất là thích hợp để đi dạo phố luôn. Lát nữa thì mình sẽ còn ra cái khu vực bãi biển để ngắm hoàng hôn nữa mọi người. Hy vọng là trời sẽ đẹp từ đây cho tới đó luôn nha. Đẹp quá trời. Thích quá. Quá trời mê rồi. Mọi người có đi Melbourne nhớ ra đây nha. Cái thoại này quen dữ vậy trời. Bây giờ đang là khoảng 5 giờ 20 và mình vừa đi một chuyến tram cùng với một chuyến bus, mất khoảng đâu đó 35 phút đã có thể đến được với một cái khu vực ngắm cảnh hoàng hôn nổi tiếng ở Melbourne luôn, tên là Ormond Lookout mọi người ha. Định vị vẫn sẽ bên dưới phần mô tả của video. Wow. Trời ơi đẹp quá mọi người ơi. Wow. Thấy được cảnh biển và CBD ở xa xa luôn. Wow, cái view quá trời đẹp luôn. U là trời. Thì ra đây là lý do chỗ này nổi tiếng. Đẹp quá mọi người ơi. Trời mây hơi đen một chút xíu thôi nhưng mà những vùng trời xanh vẫn có thể thấy rõ ha. Hôm nay trời không đẹp lắm nhưng mà bây giờ nhìn đằng kia vẫn rất là tuyệt vời luôn nha mọi người. Mọi người mà ra đây vào những ngày thời tiết đẹp, trời trong xanh nữa là thôi rồi luôn. Quá đã luôn á. Mê dữ vậy trời. Sao nó có nhiều cái điểm nhìn vô thành phố nó đẹp gì đâu luôn. Đây là cái ngọn đồi vừa rồi mình mới vừa đi xuống đó mọi người. Trời ơi, biển một bên, công viên một bên và skyline của Melbourne ở trước mặt. Quá đẹp. Ôi khu này nó rất bằng phẳng so với cái CBD ở ngoài trước kia, cho nên là nhìn rất là rõ luôn. Đường bờ biển ở đây rất là sát luôn nha mọi người, cho nên xuống tới đây chơi là được rồi. Nhìn mấy cái vỏ ốc vỏ sò giống như là biển Vũng Tàu vậy đó. Mà đường cái là biển ở dưới đây rất trong nha mọi người. Wow, thích dữ ta. Để mình đi sát qua bên đây luôn. Trời đã quá. Quá chị đã luôn. Đang có rất nhiều người tập trung ở trên phía đồi để coi hoàng hôn luôn mọi người ha. Mình ra đây đang là khoảng đâu đó 5 giờ kém 10 đó mọi người. Để lát mình coi coi hoàng hôn xuống lúc mấy giờ, mình sẽ note lại cái thời gian cho mọi người ha. Thôi mình lựa một bãi cỏ mình ngồi đợi hoàng hôn đây. Mình phải để cái máy ở tuốt đằng đó đó mọi người. Sau rồi mình để vô cái điện thoại của mình để mình canh và tự quay ở đây. Quên đem cái tripod mất tiêu rồi, bây giờ phải làm cách này thôi. Bây giờ sẽ là thời điểm thích hợp để
Lấy đồ ăn đó picnic. Tim tam và dâu mọi người ạ. Rồi bà Hải Âu đi đâu đó, bà Hải Âu đi đâu đó. Đợi xíu đây nè, nè tôi có miếng dâu nè bà. Cho ăn mà nhát, không có dám lại gần. Bây giờ bật một cái playlist nhạc lên nghe, chờ hoàng hôn xuống là hết bài. Tim anh, em như là ký ức đêm thâu để anh ngủ sâu. Ăn đi, ăn đi. Trời, mấy bà Hải Âu ăn dâu là hả, không ăn cái cuốn nha mọi người, ăn cái thịt thôi nha. Ăn đi, đó đúng rồi. Lấy miếng dâu mà nhát quá trời. Kiếm ăn kiểu này là chết rồi bà ơi. Đợi xíu nha, để tôi tháo cái cùi ra cho bà. Không ăn cùi mọi người. Tắt nắng một cái nhìn về phía CBD đẹp mọi người ha. Trời ơi tuyệt vời ông mặt trời luôn á. Phải chỉ bả mọi người. Chỉ bả mới dám lại ăn nha. Nè giờ mình phải đứng yên nè, chờ bả lấy nè. Rồi lấy đi. Nhúc nhích một cái là bả sợ liền. Lấy đi bà ơi. Sao giống tôi chơi đập tường với bà quá à. Lấy đi. Ở ngoài sau mọi người thấy cái ánh vàng của hoàng hôn nó đang chiếu vô khu vực thành phố không? Cái CBD nó cam cam vàng vàng rất là đẹp ha. Còn cái khu mình ngồi ở đây á, thì là cái hướng mặt trời nó ngay chỗ này mọi người. Bây giờ đây là khoảng 5 giờ 20 chiều ở Melbourne nha mọi người. Mọi người có đi ngắm hoàng hôn thì canh canh giờ này ha. Từ trong trung tâm của thành phố ra đây rất là dễ luôn mọi người ơi. Để coi còn gì không. Hết rồi. Nắng vàng rực rỡ luôn mọi người ơi. Bây giờ thì tới lượt Melbourne ở trong đó chuẩn bị mưa, rất nhiều mây đang kéo về trong đó rồi mọi người. Trước mặt mình bây giờ là thoáng đãng luôn. Không có mây luôn, mặt trời chiếu thẳng mặt luôn. Để mình coi bây giờ là mấy giờ nha. Đây là thời điểm nắng đẹp nhất luôn. 6 giờ kém 20 nha mọi người. Sinking in, I know this feels right. Catching a crazy love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Hey, I'm never the same. Quá đã một cái view hoàng hôn ở Melbourne. Lại một lần nữa câu quen thuộc. Đến Melbourne thì mọi người hãy đến Ormond Lookout nha. Để xem cái view này. Wow. Ôi cái màu giờ này đẹp dã man luôn. Wow, đông ghê luôn á. Mặt trời đã dần lặn ở phía đường chân trời bên kia rồi mọi người. Ở phía kia hình như là một dải đất hay là một cái đảo gì đó. Còn đây là phía CBD thời điểm hiện tại. Wow. Cái màu đẹp quá. Có mây thì mới có thể nhìn thấy được những cái màu nó kiểu cam cam như thế này đó mọi người. Nếu như mà nó trong quá là không có thấy đâu. Cái cảnh này thật sự ngắm hoài không chán đó mọi người ơi.
Để mình coi bây giờ là mấy giờ nha. 6 giờ kém 5 nha mọi người. Thì bầu trời nó sẽ xuống hẳn như thế này. Cho nên là các bạn có đi ngắm thì nhớ cái thời điểm mà hồi nãy mình nói nha. Khoảng đâu đó 6 giờ kém 20 á, là nắng nó sẽ đẹp nhất. Hôm nay khá là lạnh luôn á mọi người. Ra đây là gió biển nó thổi đã đời luôn nha. Và cảm ơn Vũ Cát Tường đã tài trợ playlist âm nhạc hồi nãy giờ. Có lẽ người như anh chỉ xứng đáng cô đơn. Cái bài đó của Vũ Cát Tường hay quá, mình đang nghe luôn mọi người. Ủa chết rồi, chui lộn bụi rồi. Ok, chui ra đại. Rồi bây giờ tôi vượt rào luôn nè. Hồi nãy đi vô cái bụi nào quên mất tiêu vậy. Ôi chết rồi, bây giờ phải mở Google lên để nó chỉ cái đường mình đi ra. Đây rồi, cái bụi hồi nãy mình chui vô. Từ ở ngoài mặt đường là phải chui qua những cái bụi như thế này mới đi ra ngoài được bãi biển nha mọi người. Rồi, đi vô lại thành phố rồi nè. Kiếm trạm xe bus rồi đi về lại trong trung tâm thôi. Hello, chào buổi tối mọi người. Mình đã về tới khách sạn. Hồi nãy trước khi về khách sạn thì mình đã ghé vô Wolf Wolf để mình đi siêu thị. Và đây là bữa ăn tối của mình nấu tại khách sạn. Nên mình có rau rocket nè, mì cay Hàn Quốc đã xé ra sẵn rồi, một lát trụng xong bỏ ở đây. Và mình có mua bò sắc sẵn, họ sắc cái kiểu vuông vuông sẵn rồi nè mọi người. Bỏ vô chảo xào xào rồi ăn với rau. Trời ơi, bò này mình mua hơi bị nhiều luôn á, nửa ký á mọi người. Xào áp chảo qua sơ sơ thôi à mọi người. Một lát cái gia vị nó sẽ đến từ cái gói mì cay ha. Hy vọng là nó không dai nha trời. Nó dai cho tôi xỉu. Rất nhanh chóng mình đã có một tô mì cay và một đĩa salad bò cùng với một chai trà sữa nãy mới mua. Hình thức màu mè vậy thôi mọi người, chứ mới ăn thử thịt bò dai nha. Tự nhiên mua cái loại bò mà cắt cục như thế này nó dai quá trời. Cái bò này người ta làm gì ta? Cũng có cục dai cục không. Thôi là mình tắt lửa kịp, không thôi là toan. Ăn với mì cay ngon nha. Rút kinh nghiệm, ngày mai phải xào thiệt là nhanh xong lấy nó ra. Ăn kiểu medium rare luôn. Còn cái kiểu mà chín này thì nó hơi bị dai rồi. Cái rau rocket này ai ăn được thì sẽ thấy nó ngon nha. Còn ăn không được thì sẽ thấy nó hơi nhẫn nhẫn đắng. Và cái mùi của nó cũng lạ lạ nha mọi người. Melbourne sáng nay là không thấy mặt trời luôn mọi người. Mây rất dày ở bên trên luôn. Chuẩn bị mưa lớn tới luôn nha. Và hy vọng là cái thời tiết này nó cũng chỉ tạm thời giống như mấy bữa thôi. Mưa một cái rồi nắng lại liền. Cho nên là bây giờ tranh thủ thời tiết ở ngoài trời không được đẹp lắm thì mình đi National Gallery. Đi vô trong nhà coi tranh rồi triển lãm nghệ thuật đồ ha. Cho nó đẹp lại rồi mình đi ra đường, mình đi Botanic Garden của Melbourne. Và ngay ở khu vực cổng vào của National Gallery of Victoria sẽ có một cái tác phẩm rất là nổi tiếng của nữ hoàng Chấm Bi, một trong những cái nghệ sĩ đương đại nổi tiếng nhất của Nhật Bản. Nói một chút về tác giả này á, thì ở đây người ta có để một cái chú thích để mình đọc cho mọi người nghe nha. Tên của tác giả là Yayoi Kasama. Bà sinh năm 1929 tại Nhật Bản. Tác phẩm ở đây được trưng bày tại Melbourne này có tên là Dancing Pumpkin, tức là quả bí ngô nhảy múa. Mọi người nếu như mà search cái tên của bà á, thì sẽ thấy là bà có một cái mái tóc màu đỏ rất là đặc trưng. Và các tác phẩm của bà thường gắn liền với cái họa tiết chấm bi như thế này nè. Cái tác phẩm Dancing Pumpkin này là một trong những cái tác phẩm đặc biệt nhất trong cái chuỗi tác phẩm về những quả bí ngô của bà. Nó có hình dáng giống như là con bạch tuộc vậy đó. Có tổng cộng là 16 cái chân, hay là gọi là 16 cái xúc tu đi ha. Và trong số đó thì chỉ có 3 cái xúc tu là chạm đất thôi nha mọi người. Mình đang ở trong lòng của cái tác phẩm nghệ thuật này luôn. Và ở trong đây thì có tên của tác giả ở một trong những cái phía bí ngô. Đây nè, Yayoi Kasama. Bây giờ thì mình sẽ đi lên khu vực trên lầu. Đây là một cái bức tranh nhỏ xíu, nó gần bằng cái bàn tay của mình thôi nha. Và tất cả những chi tiết ở trong đây, sao mà họ có thể sử dụng cái cây cọ nhỏ xíu để mà vẽ được cái này, hay ghê luôn á. Quay lên trên màn hình cho mọi người thấy nó ở kích cỡ bự rồi nha. Chứ bên ngoài nó nhỏ xíu mà. Có thể là cái máy mình nó không lấy nét được nổi luôn á. Đây, hai bức tranh nhỏ xíu nằm kế nhau. Bức bên kia chúng ta đã coi rồi ha. Bức bên đây thì cũng là khung cảnh của một làng quê nè mọi người. Có cối xay gió này, nhà thờ, những chiếc xe ngựa.
Đây là cách mà mình coi những cái bức tranh nhỏ nè mọi người. Mình bị cận á là mình dí sát cái mặt mình vô như thế này luôn nè. Hồi kỳ đi ở bên Trung Quốc á, mà dí kiểu này là người ta lại nhân viên bảo vệ lại kéo mình ra liền nha. Còn ở bên đây thì thoải mái hơn, cho mọi người có thể ngắm. Rất thích luôn. Hầu hết các cái tác phẩm tranh vẽ và trưng bày ở đây đều có nguồn gốc xuất phát từ thế kỷ thứ 15 cho tới thế kỷ thứ 18 ha mọi người. Giữa một loạt những cái khung tranh hình chữ nhật thì có một cái khung tranh nhìn giống như cái bát quái không mọi người. Và nó có 3 cái bát giác như vậy lồng vào nhau. Cái tác phẩm bên trong, cái chủ đề của nó cũng rất lạ luôn. Đây là tác phẩm có tên Người phụ nữ bán tôm, được vẽ vào năm 1776. Mọi người có thấy sự khác biệt gì so với những cái bức tranh hồi nãy giờ chúng ta xem không? Cái màu nó rất tươi ha mọi người. Không biết có phải là do chất liệu mà người ta vẽ lên ở đây là bằng gỗ, cho nên nhìn nó rất khác so với những cái bức tranh mà vẽ trên giấy hoặc là trên vải khác. Đây, người phụ nữ bán tôm ở bên đây mọi người. Đó, cái rổ tôm của bà ấy nè ha. Có vẻ là người phụ nữ áo vàng này là quý tộc nè. Có đứa con ở đây và có một người hầu đi theo. Wow, vẽ trên gỗ nó tái hiện cái màu rất đẹp luôn mọi người. Nhìn cái bức tranh rất mới luôn nha. Nhìn xem một cái bức tranh vẽ trên giấy thì mọi người sẽ thấy cái màu nó khác biệt liền luôn ha. Ở đây là một cái bức tranh tái hiện khung cảnh quảng trường ở Amsterdam, Hà Lan, được vẽ vào năm 1690. Wow, đẹp quá trời. Với tác phẩm này thì mọi người thử đoán xem nó bằng chất liệu gì nha. Mình sẽ zoom ra, zoom xa ra. Mọi người đoán ra cái chất liệu của nó chưa? Nó chính là thêu trên vải nha mọi người. Lại gần mới thấy có những cái đường chỉ thêu ở trên này nè. Và xa xa đằng kia là một tác phẩm của danh họa người Ý được vẽ từ thế kỷ thứ 18. Mô tả là một bữa tiệc xa hoa của Cleopatra nha mọi người. Đỉnh cao của sự xa hoa là mọi người có thể thấy Cleopatra đang tháo ngọc trai để hòa tan vào cái ly rượu ở trong đó và uống. Và nếu nhìn qua phía đối diện thì là đối thủ của bà, biểu cảm không được vui cho lắm, kiểu giống như là thua cuộc rồi. Và xung quanh cái bàn tiệc đó thì mọi người thấy là không chỉ có người da trắng mà còn có người da đen nữa. Thì người ta chú thích là tác giả đã lấy cảm hứng từ những người phụ việc của tác giả, là hậu duệ của những người da đen được đưa đến châu Âu vào thời điểm của Cleopatra để làm nô lệ đó mọi người. Những cái thông tin đó thì mình đã coi được từ những cái chú thích ở bên dưới những cái bức tranh ha mọi người. Và sử dụng Google Dịch á, tại vì nó sử dụng nhiều cái từ mà mình không có hiểu lắm. Thành ra là muốn coi một bức tranh mà thấy nó hay á, thì phải đọc cái chú thích mọi người ạ, để biết được cái câu chuyện của nó. Và nó sẽ chỉ ra cho chúng ta những cái điểm đặc biệt ở trong cái bức tranh đó. Người ta gọi cái này là một cái khăn trùm đầu cho những cái xác ướp của Ai Cập đó mọi người. Một cái xác ướp được quấn toàn bộ bằng vải ha, thì sẽ không có thấy mặt của cái vị chủ nhân ở bên trong đó. Thì họ sẽ làm thêm một cái khăn trùm đầu kiểu giống như cái mặt nạ này để trùm lên phía trên. Và cái khăn trùm đầu này á, thì có niên đại là thế kỷ thứ nhất trước công nguyên nha mọi người. Tức là cách đây khoảng đâu đó 2100 năm rồi. Và cái khăn trùm đầu này được làm bằng giấy bòi nè, mạ vàng nè, bột thủy tinh với lại là chất làm màu. Và một trong những điều đặc biệt nhất của cái khăn trùm đầu này á, là mọi người hãy nhìn vào phần mắt và phần chân mày. Thì mọi người sẽ thấy nó được làm bằng thủy tinh hay là đá gì đó. Cái chất liệu khác hoàn toàn so với chất liệu giấy bòi của cái mặt nạ đó luôn ha. Và ở trên cái khăn trùm đầu này á, thì được trang trí rất là nhiều những cái họa tiết mang tính biểu tượng tôn giáo của Ai Cập. Và phần mạ vàng của cái khăn trùm đầu này á, thì sẽ chứng minh cho cái sự giàu có của vị chủ nhân. Cái hộp này là một cái rương tán nha mọi người. Có tuổi đời từ năm 332 tới năm 30 trước công nguyên. Và nó được làm bằng gỗ nè, thạch cao và các cái chất tạo màu khác. Chiếc rương này thì là chiếc rương đựng nội tạng của những cái xác ướp đó mọi người ạ. Và bên trên cùng của cái chiếc rương này á, thì mọi người sẽ thấy hình ảnh của một con chim ưng đang đậu ở trên đó. Đó chính là biểu tượng của thần Soka, vị thần phục sinh trong văn hóa của Ai Cập. Bên dưới thì sẽ có rất nhiều những cái vị thần khác được trang trí xung quanh của cái rương. Và đặc biệt là mình thấy là nó có một cái dòng giống như là văn tự cổ của người Ai Cập ở trên đó mọi người ạ. Nhìn rất là bí ẩn luôn nha.
Bây giờ thì mình đã có mặt ở tầng 3 của bảo tàng. Đây sẽ là nơi trưng bày của những bộ sưu tập đến từ thế kỷ thứ 20. Và có một điều thú vị ở cái khu triển lãm của thế kỷ 20 này thì mình đã nhìn thấy các tác phẩm của họa sĩ Keith Haring, họa sĩ người Mỹ mọi người nhé. Tại sao mình lại nói nó đặc biệt? Tại vì mình đang đội cái nón có một trong những cái tác phẩm của ông ở trên đó. Hình như tên của ông được khắc ở đâu đó bên đây của cái nón thì phải. Để mình coi coi, đây, ở bên đây. Đây là một trong những cái họa sĩ mà mình thấy Uniqlo hay collab. Tại vì người ta hay lấy những cái họa tiết trong tranh của ông như thế này nè để in lên quần áo mọi người ạ. Cái cánh cửa này là một cái phiên bản replica mà ở trên đó có cái tác phẩm gọi là Radiant Baby. Cái cánh cửa này nó nằm trong một cái dự án mà ông đã thực hiện vào năm 1984 khi mà ông đến thăm Úc. Và đó cũng là lần duy nhất mà ông đến thăm Úc luôn. Ông đã vẽ cái tác phẩm này ở trường cao đẳng Melbourne. Nhưng mà sau đó thì một phần của cái tác phẩm đó chính là cái cánh cửa này nè đã bị ai đó lấy trộm. Và người ta đã làm lại một cái cánh cửa mới vào năm 2014 để trưng bày ở đây, coi như là một lời tri ân cho cái tác phẩm đó. Bên khu trưng bày của những tác phẩm Trung Hoa thì mình thấy cái này khá thú vị. Đây là những cái kiểu lát cắt của đá đó mọi người. Xong rồi người ta bọc ở ngoài là một cái miếng gỗ làm giống như là một cái khung tranh ha. Và cái lát cắt của đá đó mọi người nhìn thấy giống hình của một cái núi không? Còn bên đây thì sẽ là hình của một cái cây. Cái vân đá nó làm cho chúng ta có cảm giác đó ha. Người ta cố ý cắt đúng cái viền đó thôi để lộng thành một cái tranh. Nhìn nó giống như là mây bay ở trên trời vậy mọi người ha. Hoặc là những cái áng mây bay xuyên qua núi. Đẹp quá. Ở đây thì có một cái tác phẩm tên là Grandfather Clock. Và đây là lý do tại sao nó tên đó nè mọi người. Sẽ có một ông lão ở bên trong cái đồng hồ. Và cứ mỗi phút trôi qua thì ông ấy sẽ lau đi cái kim phút để vẽ lại một cái kim phút mới mọi người ạ. Tác phẩm này thì có từ năm 2013 nha. Bây giờ thì mình sẽ đứng chờ tới cái phút tiếp theo nè để ổng lau cái cây kim phút thì ổng vẽ lại lần nữa. Nè chuẩn bị, đó. Lấy khăn giấy lau đi. Vẽ ra một cây kim mới. Ông ấy cứ liên tục làm vậy đó mọi người. Ai mà mua cái đồng hồ này về nhà buổi tối mở là chắc sợ dữ luôn á. Nhìn kiểu giống như là có người bị nhốt ở trong cái đồng hồ bên trong đó vậy đó. Mình đã vừa rời khỏi khu vực National Gallery of Victoria. Và mình đã ở trong đây cho khoảng đâu đó 3 tiếng rưỡi đồng hồ mọi người. Bây giờ đây là khoảng 1 giờ rưỡi rồi. Từ khu vực này thì mình sẽ đi bộ một chút xíu khoảng đâu đó 15 phút để đến với lại Botanic Garden ha. Phía này có bạn đánh cây đàn nghe rất là dễ chịu luôn mọi người ạ. Đi mới có vài bước từ cổng vô thôi mọi người mà có cảm giác giống như là lạc vô một khu rừng vậy đó. Ôi cái con đường này đi vô y như trong một khu rừng luôn mọi người ơi. Cảm giác nó khác hẳn luôn, tách biệt hoàn toàn so với sự ồn ào của CBD Melbourne ở bên ngoài. Ở đây sẽ có những cái cung đường nhỏ nhỏ cho mọi người rẽ nhánh vô những cái khu rừng ở bên trong ha. Bây giờ mình sẽ lạc trôi vô đại một cái cung đường. Tự nhiên nó gần gũi với thiên nhiên quá trời. Wow. Đi dưới những cái tán dương sĩ, những cái tán cọ đồ nữa nè. Đẹp quá à. Trời, tự nhiên lạc trôi vô rừng. Nó còn có những cái cung đường mòn nhỏ nhỏ đi xuống dưới bên trong nữa mọi người. Để mình đi vô thử coi. Rồi, mê nha. Ôi, có cung đường đất luôn mọi người ơi. Y chang đi trong rừng luôn vậy đó hả? Tự nhiên có cung đường đất ở đây à, thấy hay hẳn ra nha. Hay ho quá đi. Thật là hay ho.
Có rất là nhiều những cái khu vực bãi cỏ với lại là khu vực hồ nước để cho mọi người có thể ngồi picnic, ăn uống, ngắm cảnh. Mê quá trời cái thời tiết này luôn á. Chúng ta đã tới được khu vực bờ hồ với rất nhiều những con vịt. Con vịt này lạ quá trời. Hôm bữa mấy con này tụi mình có gặp ở Buffalo Building Railway, chỗ cái đường sắt hơi nước đó mọi người. Mình quyết định sẽ ngồi giữa khu rừng này để lấy mận ra ăn. Tự nhiên cái giữa thành phố đông đúc lại có một cái khu vườn nó rộng rãi mà nó tự nhiên như thế này. Vô toàn nghe là tiếng chim với lại tiếng suối róc rách không luôn. Nếu như mọi người muốn có một hôm đi khám phá Melbourne thật là khác biệt thì có thể ghé vào đây nha. Bạn mình về Việt Nam trước thì mới được phụ huynh ở bên đó nói là mận Úc ở bên Việt Nam đang bán rất là mắc. Mà bữa giờ tụi mình ở bên đây ăn quá trời ăn mọi người. Thành ra là hôm qua mình đã đi gom khá mận để đem về. Và mùa này thì qua đây toàn là thấy mận, không thấy một trái cherry nào luôn mọi người ạ. Đi mùa thu không thấy cherry hay sao á. Đã chưa? Mận bên đây thì nó chua nhẹ, ngọt chứ nó không có bị chát nha mọi người. Cái loại này mình mua là khoảng 3 đồng 9 cho 750 gram. Bây giờ đang là khoảng 2 giờ rưỡi nha mọi người. Và không hề có một miếng nắng nào luôn. Mát mẻ vô cùng. Mình đã về lại CBD và trưa nay mình quyết định lại một lần nữa ăn Hungry Jack. Hungry Jack này giá ok mọi người. Mình lại mua cái phần đâu đó cỡ 20 đồng. Có được 2 cái burger, có khoai tây chiên với lại là gẹt gạo luôn ha. Mình ăn một cái, sau đó chiều nay thì mình sẽ đem ra sân bay một cái. Mà bữa nay mình đi cái tiệm này thì nó có cái ổ sạc USB mọi người. Trời đất ơi, cứu nhân độ thế. Lấy cọng dây USB kim vô sạc cục sạc dự phòng liền ngay lập tức để hôm nay có đủ pin xài ra sân bay. Đây là cái burger to nè mọi người ha. Có thịt bò nè, cheese nè, bacon nè, với lại là rau ở trong đây. Cái nhỏ thấy cưng lắm. Có một miếng thịt bò với một miếng cheese và sauce. Tối nay mình sẽ có một cái burger siêu to khổng lồ để ăn trong sân bay. Mình đã vừa ra tới sân bay Melbourne mọi người ha. Lúc còn ở trong trung tâm thành phố thì mình nghĩ là cái cách đi của mình trong ngày hôm nay, cái kiểu đi tiết kiệm á mọi người, thì nó sẽ tốn rất là nhiều thời gian, nên là mình tranh thủ đi rất là sớm. Nhưng mà không mọi người, chưa tới 1 tiếng là tới sân bay rồi. Bây giờ thì cái cột check-in của chuyến bay Vietjet trong tối ngày hôm nay thì nó chưa có mở, cho nên là mình phải ngồi chờ. Tranh thủ thì mình sẽ tóm tắt cái cách đi trong ngày hôm nay của mình cho mọi người ha. Cách đi này thì mình gọi là cách đi tiết kiệm nha. Tại vì chúng ta sẽ không sử dụng cái Skybus tốn đâu đó khoảng 25 đô. Mà thay vào đó thì chúng ta sẽ sử dụng một chuyến tàu và một chuyến bus. Đầu tiên là về cái chuyến tàu thì mọi người hãy đi tàu đến cái trạm tên là Road Meadow. Mình sẽ để định vị của cái trạm này ở bên dưới phần mô tả của video cho mọi người ha. Cho dù là mọi người đang ở bất kỳ đâu trong trung tâm của thành phố thì cũng nhớ tìm cái trạm này để đi nha. Tới cái trạm Road Meadow này rồi ngay cổng thì mọi người sẽ nhìn thấy cái khu vực đón xe bus. Ở đây thì sẽ có 2 chuyến xe bus chạy là 901 và 902. Mọi người chỉ cần quan tâm chuyến 901 cho mình thôi nha. Chuyến 901 này thì sẽ chở mọi người đến Terminal 4 của sân bay Melbourne. Khi mà đến sân bay rồi thì cái khúc này sẽ hơi cực chút xíu, tại vì mọi người sẽ phải đi bộ qua những cái terminal khác. Từ Terminal 4 mà qua Terminal 3 thì nó khá là xa nha mọi người. Còn từ Terminal 3 qua Terminal 2 và Terminal 1 thì nó khá là gần. Hôm nay mình bay quốc tế cho nên là mình sẽ bay ở Terminal 2 để mình tổng hợp cái lượng thời gian mà mình di chuyển trong ngày hôm nay cho mọi người tham khảo luôn. Là từ trong trung tâm thành phố ngay chỗ khách sạn của mình thì mình đã đi bộ khoảng 10 phút để kéo vali đến trạm tàu. Rồi từ trạm tàu ở khu vực khách sạn nhà mình đến với lại Road Meadow thì nó mất chỉ khoảng đâu đó 25-30 phút. Sau đó thì mình bước ra một cái là xe bus tới luôn mọi người. Xe bus thì nó chạy siêu nhanh, khoảng 15 phút là tới rồi. Rồi khi xuống Terminal 4 thì đẩy bộ khoảng đâu đó 5 phút là qua đến Terminal 3. 5 phút là do mình đi nhanh nha mọi người, và hành lý của mình cũng gọn á. Rồi Terminal 3 qua Terminal 2 thì cỡ đâu đó 30 giây là tới.
Rồi, đó là tất cả những gì mà mình muốn chia sẻ với mọi người về một cái chặng hành trình tiết kiệm nhất mà mọi người có thể di chuyển từ trong trung tâm của thành phố đến với sân bay Melbourne. Và cho bạn nào mà đáp ở sân bay Melbourne về lại trong trung tâm thành phố á, thì mọi người cũng có thể đi cái cung đường tương tự nhưng mà đi theo hướng ngược lại. Hoặc là mọi người cũng có thể tìm đến cái xe bus Skybus màu đỏ ha. Nó cũng tương tự như cách mua vé hôm bữa mình chỉ mọi người từ trong trung tâm thành phố ra sân bay thôi. Đến các cái cột của nó rồi mua và thanh toán bằng thẻ tín dụng hoặc là thẻ ghi nợ quốc tế mọi người hen. Giá thì cũng tương tự thôi à. Nếu như mọi người mua một chiều thì khoảng đâu đó 25 đô. Còn nếu như mua 2 chiều thì nó sẽ giảm xuống còn khoảng đâu đó 42 đô. Và tới đây thì chắc là mình cũng sẽ tranh thủ gửi lời chào tạm biệt mọi người trong cái chuyến du lịch Úc lần này của mình. Thật sự là chuyến Úc lần này sao mình thấy thời gian nó trôi nhanh quá mọi người. Có tận 6 ngày ở trên Sydney và khoảng đâu đó 5 tới 4 ngày ở dưới Melbourne mà mình thấy sao mà nó trôi lẹ ơi là lẹ luôn. Không hiểu luôn á. Rất nhanh luôn mọi người. Nhắm mắt mở mắt cái tự nhiên cái đi về lại Việt Nam rồi, không hiểu luôn. Chắc có vẻ là do đã rất là tận hưởng cái chuyến đi lần này. Sydney quá tuyệt vời và Melbourne thì còn tuyệt vời hơn. Do là lần này tụi mình đi Melbourne như mọi người thấy xong xuyên suốt cái chuỗi này rồi đó, hoàn toàn miễn phí hết phương tiện công cộng. Rất là cảm ơn Melbourne đã tài trợ tiền đi phương tiện công cộng cho mình trong chuyến đi lần này. Chắc chắn là tụi mình sẽ còn quay lại Úc nhiều lần nữa ở những lần sau. Và hy vọng mọi người đã yêu thích cái chuỗi vlog review du lịch Úc tự túc lần này của tụi mình ha. Và bây giờ thì chắc là xin chào tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại trong những chuỗi vlog review du lịch tự túc sắp tới ở các đất nước khác. Cảm ơn các bạn đã chọn xem nội dung trên kênh của mình. Đừng quên để lại cho mình một bình luận cũng như nhấn nút like và chia sẻ vlog này cho bạn bè cùng xem với nha. Để không bỏ lỡ bất kỳ một tập phát sóng nào mà mình ra trong tương lai thì các bạn nhớ nhấn nút đăng ký kênh, bật thêm cái chuông thông báo rồi đón xem những hành trình du lịch thú vị của mình mỗi tuần ha.